Cả nước hơn 8.600 ca mắc Covid-19, Hà Nội bắt đầu cho cách ly F1 tại nhà. Ngày 15 tháng 11, Bộ Y tế cho biết ghi nhận 8.603 ca Covid-19 tại 57 tỉnh thành. Với 3.950 ca cộng đồng, Hà Nội trong ngày có 239 ca mắc, bắt đầu cho cách ly F1 tại nhà. Tính từ 16 giờ ngày 14 tháng 11 đến 16 giờ ngày 15 tháng 11, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh Covid-19 ghi nhận 8.616 ca nhiễm mới. Trong đó 13 ca nhập cảnh và 8.603 ca ghi nhận trong nước, tăng 440 ca so với ngày trước đó tại 57 tỉnh, thành phố. Có 3.950 ca cộng đồng, cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh 1.165, An Giang 660, Bình Dương 616, Tây Ninh 579, Đồng Nai 558, Tiền Giang 500, Đồng Tháp 383, Bình Thuận 342, Kiên Giang 329, Sóc Trăng 305, Bạc Liêu 298, Vĩnh Long 289, Hà Nội 239, Cà Mau 215, Bình Phước 187, Trà Vinh 179, Bà Rịa, Vũng Tàu 178, Long An 136, Cần Thơ 125, Hà Giang 117, Khánh Hòa 111, Thái Bình 92, Bến Tre 90, Hậu Giang 87, Thừa Thiên Huế 81, Bắc Ninh 70, Lâm Đồng 68, Bình Định 55, Đắk Nông 51, Hải Dương 45, Quảng Nam 41, Ninh Thuận 39, Bắc Giang 38, Tuyên Quang 35, Quảng Ngãi 31, Gia Lai 25, Hà Tĩnh 24, Phú Yên 24, Quảng Ninh 23, Hưng Yên 22, Thanh Hóa 21, Hà Nam 19, Ninh Bình 17, Phú Thọ 17, Đà Nẵng 13, Quảng Bình 12, Điện Biên 11, Nam Định 10, Lạng Sơn 9, Vĩnh Phúc 8, Hải Phòng 5, Kon Tum 4, Thái Nguyên 1, Hòa Bình 1, Yên Bái 1, Bắc Kạn 1, Cao Bằng 1. Như vậy kể từ đầu dịch đến nay Việt Nam có 1.035.138 ca nhiễm, đứng thứ 37 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 151 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ, bình quân cứ 1 triệu người có 10.506 ca nhiễm. Đợt dịch thứ 4, từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.030.096 ca, trong đó có 861.699 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có 3 tỉnh, thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua, Yên Bái, Bắc Kạn, Cao Bằng, các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này. Thành phố Hồ Chí Minh 448.593, Bình Dương 244.113, Đồng Nai 78.631, Long An 36.672, Tiền Giang 21.280. Về tình hình điều trị, trong ngày có 1.205 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 864.516 trường hợp. Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 3.950 ca, trong đó thở oxy qua mặt nạ 2.718, thở oxy dòng cao HFNC 739, thở máy không xâm lấn 112, thở máy xâm lấn 368, ECMO 13. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17 giờ 30 phút ngày 14 tháng 11 đến 17 giờ 30 phút ngày 15 tháng 11 ghi nhận 101 ca tử vong tại thành phố Hồ Chí Minh 45, An Giang 10, Bình Dương 9, Long An 7, Tiền Giang 6, Kiên Giang 6, Đồng Nai 3, Tây Ninh 2, Bà Rịa, Vũng Tàu 2, Đồng Tháp 2, Cần Thơ 2, Bạc Liêu 2, Ninh Thuận 2, Đắk Lắk 1. Trung bình số tử vong ghi nhận trong 7 ngày qua là 84 ca ngày. Tổng số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 23.183 ca, chiếm tỷ lệ 2,2% so với tổng số ca nhiễm. So với thế giới, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 34 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 133 phần 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. So với châu Á, tổng số ca tử vong Việt Nam xếp thứ 10 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 28 phần 49 quốc gia và vùng lãnh thổ. Về tình hình tiêm chủng, trong ngày 14 tháng 11 có 849.150 liều vaccine phòng Covid-19 được tiêm. Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là 99.751.224 liều, trong đó tiêm một mũi là 64.467.940 liều, tiêm mũi 2 là 35.283.284 liều. Tại thành phố Hồ Chí Minh, chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng Covid-19 cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi bắt đầu từ ngày 27 tháng 10, đến nay đã tiêm cho 651.468 trẻ, đạt tỷ lệ 92.8%, trong đó bao gồm 576.000
785 trẻ đi học và 74.683 trẻ không đi học. Dự kiến ngày 22 tháng 11, thành phố Hồ Chí Minh sẽ triển khai tiêm cho trẻ từ 12 đến 17 tuổi đợt 2, thực hiện tiêm mũi 2 cho trẻ đã tiêm mũi 1 đủ thời gian. Tại Hà Nội, với sự gia tăng của ca F0, bắt đầu thực hiện cách ly F0 tại nhà. Theo đó, mùng 10 tháng 10 phường ở quận Nam Từ Liêm cho phép F1 cách ly tại nhà. Tại quận Hà Đông, 4 nhóm đối tượng đủ điều kiện cũng được cách ly tại nhà. Tới đây, Hà Nội sẽ không đưa F0 không triệu chứng vào bệnh viện điều trị tập trung mà sẽ thành lập trạm y tế lưu động.